trong coi nè, hướng dẫn mình tập trung rồi coi, không dễ mà coi đâu mà. Năm mới có lần á, ráng coi đi.
Đó, nó làm một gập trời kia nó mới hết. Nó dồn một cái gập trời nó mới hết. Trời nổ mạnh Vậy mới hết á.